Xin kính chào quý vị và các bạn. Mình xin hân hạnh được giới thiệu máy CNC line do chính công ty AutoK làm. Ở các video trước các bạn đã được xem mình hướng dẫn làm máy làm bằng phần in 3D, khắc laser. Ở đây mình sẽ giới thiệu phần phay. Vật thể phay của mình là hình nón. Các bạn thấy vết màu đỏ là vết mũi phay, và vật thể cần phay là đã được một nửa màu xanh. Các bạn thấy nó khác in 3D. Để mình điều chỉnh các tọa độ X, Y, Z cho các bạn coi dễ hơn. Hiện tại mình đang tạm dừng chương trình vì thời gian chạy chương trình còn khoảng mười mấy phút. Mình đang tạm dừng. Mình quay các góc độ để các bạn thấy rõ hơn. Đây là vật thể hình nón. Do phần cơ khí bên mình đang làm nên khi nào phần cơ khí xong mình sẽ thực hiện máy CNC line do chính công ty mình làm. 4 trong 1 các bạn, chứ phải 3 trong 1. Phay, cắt, khắc laser và in 3D 4 trong 1. Các bạn thấy đây là vật thể hình nón. Đã phay được một nửa. Các bạn thấy rất là hay. CNC line hay tiếng Anh gọi là CNC hybrid. Ok, do một tay mình vừa quay video vừa chỉnh máy tính nên là cũng không được chính xác lắm. Đây là phía sau lưng của hình nón. Rồi, các bạn đã thấy mình đã quay 360 độ vật thể cần phay. Mình tiếp tục continue hệ thống. Các bạn thấy trục X, Y, Z đang thay đổi và vật thể đang được phay tiếp. Mình chỉ chạy mô phỏng trên máy tính và phần mềm, bởi vì phần cứng của mình chưa xong. Các bạn thấy quay đủ 360 độ, các bạn thấy vật thể hình nón cần phay. Và các bạn thấy ở giữa hình nón là rỗng như phần mềm máy tính đang chạy. Thời gian phay còn 11 phút 8 giây. Thời gian đang đếm ngược. Và màn hình Smart Controller LCD cũng đang chạy. Vì thời lượng video clip khá dài nên mình xin phép cũng tạm dừng video clip tại đây. Hy vọng các bạn sẽ theo dõi những video clip tiếp theo để thấy máy CNC line 4 trong 1 do chính công ty AutoK làm. Xin chào tạm biệt các bạn.